Hello anh em, hello mọi người, chúc mọi người một buổi sáng cuối tuần vui vẻ. Chào mừng mọi người đến với buổi livestream 1.1 của Mihojo. Tôi cũng không biết gì nhưng mà sáng mở banh tinh mắt ra bắt người ta livestream lên để gọi là ngồi xem 1.1 Trời ơi, tôi còn đang ngáy ngủ luôn đi anh em ạ. Từ từ để tôi chào nhau cái. Tôi vẫn còn đang ngáy ngủ các bạn ạ, từ từ. Hello tôi chào đâu hình hoàng chân đâu fan anime anh có chờ đọc hay bút bắp bôi lo xem thông minh chồng quan chân bánh rau chị quên dành cho đội đâu mi chỉ quên tiếng sơ cô đọc eo ly colit chị tín tâm lê bánh rau tiếng sơ cô đeo sầu riêng không hùng 300 luôn ra sẽ sáu hello bánh rau hello cơm rau vừa cổ với mắn hello game over hello blue light hello rayon nhé, hello tất cả anh em trên kênh nhé, hello tất cả mọi người, chúc mọi người một buổi sáng cuối tuần vui vẻ, ráp cái cho nó vui vẻ, cho nó sung sướng để biết đâu có cơ hội được gặp Trấn Thành và đi thi rap Việt mùa tiếp theo. Đấy, cảm ơn anh em. Chào nhanh quá, chào là rõ các bạn. Sao các bạn, tình hình hôm qua chúng ta bị mi chó scam xong các bạn thấy thế nào các bạn? Các bạn cho Chuông tí cảm nhận chứ hôm qua sau khi được mi chó scam tôi ăn cái bát canh riêu cua vẫn ngon lắm các bạn ạ. Các bạn thì bảo là đòi tôi cái gì nhỉ, cầm bát canh riêu cua lên mukbang trên stream lúc đợi mi chó, xong mi chó bảo là thôi ăn uống cho tử tế, hôm nay lên khỏi mukbang. Tôi thấy rất vui vì thêm 100 đá, thêm 100 đá là tôi có thêm một cơ hội để cắn thêm 8 lần nhựa mỗi ngày ấy các bạn. Nó là một niềm vui và cũng là một sở thích. Đây này, và hiện tại là tôi có bao nhiêu ạ? Tôi chỉ còn có 196 viên đá thôi. Nên là tí nữa mà có cốt vào nữa thì thôi tuyệt vời. Thế là ngày hôm nay không phải làm gì cả, chỉ cần full 8 cái thôi. Cắn đủ 8 lần. Thế là hôm nay lên 61, ngày hôm sau lên 62. Đấy, các bạn đang được chứng kiến thời khắc 19.905 trên 20.300 kinh nghiệm. Tuyệt vời không ạ? Đấy, hôm nay tôi sẽ cho các ông gọi là thấy gọi là cảm giác được lên level 61 là như thế nào nào. Bây giờ 60 lên 70 cần bao nhiêu kinh nghiệm á? 60 lên 70 tôi không biết nhưng mà nó cứ gấp đôi lên đấy không ạ? Ôi cái kiểu là tí nữa các bạn sẽ xem nhá. Tôi cũng không biết được. Nhưng mà hiện tại là ví dụ từ 59 lên 60 là mất 10.300. Còn từ 60 lên 61 là mất 20.300 kinh nghiệm, của nó đã gấp đôi rồi. Nên là chúng ta sẽ không cảm thấy bất ngờ nếu tí nữa cái vạch này nó nhảy từ 61 phát nó nhảy lên 40.300 thì tôi nghĩ là chắc là cũng không bất ngờ gì đâu anh em ạ. Hoặc là kiểu nó nhảy lên tầm 30.300. Tôi nghĩ chắc là hy vọng là nó chỉ nhảy lên tầm 30.300 thì khoảng 2 ngày tôi tiêu 8 nhiên liệu là chắc là nó sẽ lên. Nhưng mà nếu mà 40.300 chắc tôi chịu nha. Đấy, bây giờ các bạn biết ngồi chả có thời gian đi farm gì vật luôn các bạn ạ. Gớm từ 50 lên 60 á, ngồi farm được gọi là 2-3 ngày xong rồi lại bắt đầu lại phải ngồi đi farm nguyên liệu ấy. 1 lít nhân vật dài răng rặc như thế này thời gian đâu ra mà farm các bạn. Các bạn nhìn này, 1 lít dài như thế này, thằng Jing Yuan hôm qua vừa mới up xong, gọi là đầy đủ trải nghiệm cho các bạn. Người ta thì vẫn còn đi farm A, farm B, farm C, mình mắc cấp tối đa luôn các bạn. Còn cái gì nữa đâu. Mắc cấp tối đa rồi bây giờ ngồi chiêu với cả cấy di vật cho nó mạnh các bạn ạ. Ra trên Facebook nó hiện là 11 giờ 30 rồi á. Đâu, 11 giờ 30 là UTC cộng 8 anh em ạ. Còn 10 giờ 30 là UTC cộng 7. Đấy, thôi tranh thủ đợi mi chó gọi là lượn lờ tí, tôi đi farm hàng ngày các bạn ạ. Hôm nay mình cần gì nhỉ? Hôm nay là phải up nón của tướng quân lên đúng không? Ê các bạn, tôi hỏi tí. Hôm qua các ông xem bản CN trước rồi ấy, bản Trung Quốc trước rồi ấy. Hỏi tí thôi, các bạn đánh giá sao về trấn của Luocha và trấn của Si Vũ? Đấy, tại vì là hôm qua là nó tung mấy thôi mà. Hôm qua mi chó tăng cái gì nhỉ? Hôm qua mi chó tung hết ban đời. Các bạn đánh giá sao về trấn của Si Vũ với cả trấn của Luocha? Chứ tôi thấy đéo giòn tí nào ấy các bạn ạ. Nói chung là nếu như mà các bạn nhìn vào cái clip ban đầu tôi thấy nó không giòn một tí nào hết ý. Tôi chỉ thấy nhìn thấy đồ free bên trong đấy thì ngon. Rồi còn lại tôi thấy chả giòn tí nào ấy, các bạn ạ.
Mà chưa kể các bạn biết rồi đấy, cái chấn Silver Úp, ngoài Silver Úp ra thì mấy cái con như cụ Welt nó chê. Nó gọi là dùng thì dùng được, nhưng mà kiểu gọi là nó có nhân danh thế giới nó dùng rồi ấy các bạn. Đấy, nên là chỉ có mỗi con Silver Úp cầm cái chấn đấy cho cuộc đời nó nhẹ nhàng. Còn Luocha thì chấn của nó cũng chỉ có một mình nó cầm. Thậm chí mấy con trù phú gọi là mấy con trù phú nó còn chê. Con Bailu với con Natasha còn chê cái chấn của thằng Luocha các bạn ạ. Nên là nói chung là tôi thấy nhiều thứ lắm. Chắc là tôi sẽ làm một video phân tích riêng cho các bạn về cái phân tích banner ấy. Đấy. Còn nói chung tôi thấy các bạn nên đâm đầu vào banner nhân vật là chính. Còn cái banner nón ánh sáng tôi thấy chả có cái gì giòn cả. Được cái banner sau thằng Luocha có cái chút ngủ ngon đấy các bạn là ổn đấy. Hoặc là ông nào mà kiểu gọi là đang thiếu cái múa thì ít nhất là tôi thấy là còn gỡ gạc được. Chứ ví dụ bây giờ cầm nón chấn hơ ta thì thôi, giờ này mà còn cầm chấn hơ ta thì ai còn cầm cái đấy nữa đâu các bạn. Đấy. Nên là đúng không? Nên là cho cây lại còn các bạn còn được hình như là cho cây free đúng không? 4 sao. Trời ơi. Nha. Nên là nếu như để cho tôi gọi là suy nghĩ đến câu chuyện đấy thì thôi tôi dùng vũ khí free cho nó nhanh, đỡ tốn tiền mà hiệu quả của nó thì cũng ngon đúng không các bạn? Đây gì? Chín bay banner thường nổ 2 cái chấn Bronya không biết cho con nào. Đây này, cho con tinh Jun cầm tạm. Mấy ông cái chat ạ. Mấy ông cái chat cho con tinh Jun cầm tạm tôi thấy ok mà. Chỉ là nếu như các bạn mà muốn cho con tinh Jun cầm chuẩn thì nó cầm cái vũ khí Battle Pass mà chơi thôi. Nhưng mà nếu như các bạn mà không ấy thì cho con tinh Jun cầm tạm chấn con Bronya cũng được mà. Ủa nhưng mà mình đang tìm con Himeko cơ mà. Má, thôi rồi. Cầm cái team này mà đi farm thì bao giờ mới xong. Rồi tôi xem nhá. Cầm team này đi farm bao giờ mới xong được. Con Himeko vào chém hỏa có khi còn vui hơn. Chứ để tướng quân vào chém cũng không vui. Các bạn đợi tí nhá, để tôi tìm thi viện cái chứ list danh sách của tôi toàn Seele với cả tướng quân chơi kiểu gì. Tôi đang cần một con sim Himeko tầm 70 ấy. Hôm qua các bạn biết là tôi bắt được quả chi viện Himeko 70 vào chơi ấy. Đấy. Himeko của tôi mới có 60 thôi. Tôi đang cầm một con Himeko 70 full chấn đầy đủ vào đi farm đồ cho nó khoái cảm các bạn ạ. Lên 80 là max á, 80 là max rồi các bạn ạ. Con nhân vật ở bên này nó ánh sáng với cả các thứ là 80 chứ các bạn nhé. Còn nó không giống như Kenshin là 90, còn game này nó ánh sáng 80. Ủa rồi chi viện đâu? Cả thế giới này chơi tướng quân với cả Seele chứ không ai chơi Himeko à? Tôi cần những con sim Himeko level 70 cho tôi mượn chi viện cái tôi đi farm tướng quân cho nó mạnh nào. Rồi các bạn nhìn xem, một cái list chi viện kiểu gọi là hỏi chấm dã man luôn. Bây giờ tôi sẽ đồng ý kết bạn với những người nào có những con nhân vật độc lạ của cái game này. Ví dụ như kiểu cái gì? À đây rồi. Đấy thấy chưa? Đây rồi thấy chưa đấy. Tôi sẽ phải kết bạn với những người anh em như thế này này. Một con Himeko cầm chấn của Jing Yuan. Đấy, ABC các bạn. Di vật mix ơi chuẩn bài nha các bạn nha. Người anh em này build đúng sách giáo khoa luôn. 2 bộ thiện xạ và 2 món thợ rèn lửa dung nham. Himeko giờ dùng chuẩn nhất là đúng đồ này luôn các bạn, đúng sách giáo khoa rồi. 10 điểm mẹ, tôi cho con Himeko này 10 điểm. Còn gì để nói nữa đâu các bạn. Quá đỉnh của chót. Đúng không các bạn? Các bạn hãy gọi là đây UID đây, tôi UID quảng cáo cho người anh em Himeko này 8006077749. Đấy, các bạn cứ ác vào đội chứ sao lại bỏ ra thế kia. Nhà còn nhựa không? Nhà còn nhiều nhựa, yên tâm, tí có cốt nhập không sợ. 7749. Thì đấy 7749 đấy. 8006 gì đấy 7749. Đấy các ông cứ kết bạn đi. Các bạn sẽ được trải nghiệm một gì Himeko siêu mạnh với chấn của Jing Yuan. Các bạn thấy không? Một con Himeko nó vã mười mấy nghìn đam AOE.
này thì ai từ chối nha. Tí Chun nhập mã xong Chun cắn nhựa tiếp á? Đâu, tí Chun nhập xong là Chun đốt nguyên liệu thôi. Các bạn buồn cười thật. Tranh thủ hôm nay buổi sáng Mi chó bắt livestream thì thôi thì buổi sáng lên xem stream với các ông cho cuộc đời nó vui vẻ, phấn khởi. Farm cả đống nhựa ra tần đép với HP á, thì các bạn đi farm làm gì? Farm vừa thôi. Tôi bảo các bạn rồi nhá, bình thường ấy, bình thường ở thời điểm hiện tại nếu mà trong quá trình từ 50 đến 60 các bạn sẽ chỉ có khoảng độ 2 đến 2 level là các bạn đi farm thôi. Còn lại các level khác các bạn đều chuẩn bị nguyên liệu để chuẩn bị đến 60 hết rồi. Ít người gọi là người ta farm toàn thời gian lắm. Chỉ có kiểu quá ít nhân vật thì người ta có nhiều thời gian rông rải để người ta up. Nhưng mà cái game này mà build ít nhân vật thì chơi hơi khó các bạn ạ. Game này chơi build ít nhân vật lên, đến lúc mà nó lên điểm yếu các thứ các bạn chơi cũng hơi khó ấy. Cá nhân mình thì mình thấy là với kinh nghiệm của mình nha, thì mình khuyên các bạn là đến khoảng độ 55, 56, 57 thì các bạn có thể dành cái khoảng thời điểm trước đấy của level các bạn đi farm được. Còn từ 50 đến 55 các bạn sẽ phải up mấy con carry của bạn, ví dụ kiểu Seele, Jing, Yuan với cả mấy con healer của bạn lên mắc thiên phú, mắc vết tích, mắc nó đánh sáng. Đấy. Các bạn nên up mấy cái đấy lên thì nó sẽ có giá trị lâu dài hơn. Từ bây giờ bảo các bạn khuyên các bạn đi đổ tiền vào, đi đổ các thứ vào cái gì vật gacha, chả ai khuyên các bạn như thế cả. Một người bình thường người ta sẽ khuyên các bạn là phải up những cái thứ nó gọi là cố định ấy. Còn những cái thứ nó liên quan đến gacha thì không ai dám khuyên các bạn đâu nha. Nghe nói con du công được top free các bạn đây. Tôi lại tưởng mi chó gọi là bán du công không free, chứ nếu mà du công free thì ok đấy. Ít nhất là người nhà ít nhất là cũng có một con du công về chơi để sưu tầm. Dù nếu như các bạn biết thường là con du công muốn ngon thì phải xì tiền ra đúng không? Bây giờ chắc ai cũng biết con du công muốn ngon thì phải xì tiền lên tinh hồn của nó. Chứ ở tinh hồn thấp thì con đấy các bạn biết thừa nó có như thế nào rồi, đúng không? Đúng không? Cái gì 1.2 mới free à? Dỗi thế. Tôi lại tưởng 1.1 free. Nhưng mà du công là một con cần tinh hồn nha. Nó không phải là một con thân thiện lắm đâu. Nó cần tinh hồn đấy các bạn ạ. Thậm chí là nó cần tinh hồn 6. Con đấy là con để gọi là cần tinh hồn 6 để chơi game. Yeah. Má thật mi chó làm dạo này mi chó buồn cười thật sự. Cho một con đáng lẽ ra phải để mấy con kiểu tinh run nhiều vào. Không thôi đã mạnh rồi, để cho những con dân free to play như chúng ta gọi là có thể gọi là có sở hữu những nhân vật gọi là thân thiện với người sử dụng, đúng không ạ? Đây để tôi gì nhờ, mình có lịch video cái cho xem Starrel nào. Các bạn có nghĩ là mi chó lừa chúng mình không? Chứ từ nãy đến giờ là tôi thấy là chưa thấy có cái gì xuất hiện ở trong cái này đâu nhá. 10 giờ 18 phút rồi và vẫn chưa thấy có một cái sự gì của mi chó cả các bạn ạ. Liệu chúng ta có bị scam lừa đảo lần tiếp theo không? Anh em, tôi sợ lắm chứ nên 10 giờ 19 rồi vẫn chưa thấy có cái động tĩnh của một cái livestream gì của mi chó cả. Mà hôm qua xin lỗi ỉ ôi dối rít là hẹn các bạn 10 giờ 30 ngày hôm nay UTC cộng 7 nha, 11 giờ 30 UTC cộng 8 nha. Đấy. Xong rồi chả lẽ lại đấy cho các bạn xem này. Do sự cố kỹ thuật chưa, để tôi đọc đúng kiểu gọi là văn của một thằng MC nhé. Do sự cố kỹ thuật
Chương trình đặc biệt giới thiệu phiên bản 1.1 dạo bước ngân hà của Honkai Star Rail sẽ được rơi đến 11 giờ 30 ngày 27 tháng 5 ngày 27 tháng 5 năm 2023. Mã đổi thưởng sẽ được đăng trong chương trình ngày mai. Đội tàu vô cùng xin lỗi đấy. Thêm đá đi. Bây giờ ví dụ mà có sự cố kỹ thuật nữa thì thêm 100 đá nữa chúng tôi cũng vui. Thế là chúng tôi được bao nhiêu? 500 đá. Các bạn biết không? 500 đá là các bạn đã sống được ít nhất là 1 ngày rưỡi rồi đấy. Anh em ạ. Mấy ông kênh chat 500 đá, mấy ông kênh chat gọi là sống được 1 ngày rưỡi rồi. Sướng dã man luôn. Nhờ. Chưa 10 giờ 30 thì đấy, đã 10 giờ 30 đâu. Nhưng mà bình thường nhá, phải có một cái dấu hiệu gì đấy cho chúng tôi biết là nó có chứ. Chứ tôi đang thấy hơi sợ. Tôi thấy có ông kênh chat nào đấy đăng quả icon đi ngủ các bạn ạ. Đây là icon đi ngủ đúng không ạ? Đây này. Đây là những anh em kênh chat gọi là đang chờ đợi trong tweet. Còn với những anh em kênh chat mà đang chờ đợi ở bên YouTube thì để tôi xem có sự chờ đợi nào ở đây không. Vâng. Loát vẫn chưa thấy luôn. Bill Su Sang á. Bill Su Sang các bạn xem ấy. Bill Su Sang các bạn xem video hướng dẫn build của mình ấy. Đầy đủ từ A tới Z video Bill Su Sang rồi. Hôm nay tôi định lên lúc con Himeko đấy các bạn ạ. Nhưng mà đang tính làm một video cập nhật gì đấy cho các bạn đấy. Nên là nhưng mà tôi thấy anh em kênh chat gọi là inbox tôi về Himeko nhiều quá. Tôi làm xong rồi, tôi soạn sẵn văn mẫu của Himeko cho các bạn rồi. Tôi cũng hào hứng lắm chứ. Tại vì trong video Himeko có rất nhiều món quà bất ngờ tôi dành tặng các bạn. Các bạn, bây giờ trong video Himeko tôi đã dành tặng rất nhiều món quà bất ngờ cho các anh em sim. Đấy, nhưng mà má mi chó lại đổi lịch các bạn ạ. Đây là tôi đang xem chiều nay up cái gì để cho các bạn cập nhật những cái thứ mới cho các bạn xem. Chingque tuần sau nhé. Chingque là tuần sau sẽ có full guide của Chingque luôn. Tôi làm xong rồi, cũng nghiên cứu mất mấy tuần các bạn ạ. Rồi nghiên cứu mất cái chế độ eco burst của con đấy, eco với cả burst của con đấy mấy tuần đấy. Bây giờ mới làm xong. Kịch bản dài dã man. Kịch bản của con Chingque tôi làm chắc là thuộc dạng kịch bản đầu tư đấy. Ây à, mình 61 rồi các bạn. Anh có định ơn hộ không á? Mình chưa chắc các bạn ạ. Với cái chính sách hiện tại của Mihojo khi mà đăng nhập nhiều ạc trong cùng một thời điểm nhiều quá, nó ban ạc chứ các bạn. Nó ban mất nửa tiếng. Tôi cũng chưa biết rồi. Lên hẳn 61 các bạn ạ. Hôm nay chúng ta lên level 61 rồi. Max level rồi. Seele thì cũng max level, tướng quân thì cũng max level rồi. Bây giờ là chuỗi ngày làm sao cải thiện được 27,9 tỷ lệ bạo kích của con Seele nhà tôi. Và làm sao để cho tướng quân Jing Yuan gọi là sống có một tuổi thơ cực đẹp với ít nhất tối thiểu là 60% tỷ lệ bạo kích. Ôi rồi ôi. Xong làm sao để cho con Bronya nó có thể sống vượt qua giai đoạn khắc khổ của nó khi mà di vật vẫn chưa mắc cấp kinh nghiệm đấy. Mặc dù đây là di vật chuẩn cho nó rồi nha, bộ 4 phong nhá, mắc tốc độ rồi nha. Bây giờ thì chắc là tôi sẽ phải thêm một tí tốc độ của con này vào trong dòng phụ, đó là hoàn hảo này. Tinh Jun vẫn chưa 2k4, 2k5 tấn công nên là cũng chê. Và cái thứ hai nữa là vẫn chưa mặc full bộ thiện xạ bông lúa nên là cũng chê. Nên là chắc là đợt tới tôi sẽ phải dành thời gian hơn cho đám này. Xong rồi cộng thêm nữa là đợt tới lấy Luocha về để làm một con healer thứ hai nữa. Nên là cũng phải chuẩn bị tài nguyên. Xong rồi Bronya nữa. Ui. Sợ dã man luôn các bạn ạ. Thì rõ ràng là chê mà. Đến tôi còn chê con Jing Yuan nhà tôi ấy. Con Jing Yuan nhà tôi chỉ số kiểu bé tin hin nè. Mấy ông kênh chat chỉ số toàn 2k5, 2k6. Tôi còn chưa có gì. Tôi còn chưa có bộ sát Soto rừng xoay chuẩn cơ. Mấy ông kênh chat còn có sát Soto rừng xoay chứ. Tôi còn chưa có sát Soto rừng xoay. Còn đang mặc gọi là tạm tạm ý. Bộ ban nhà Seele Thunder áp còn chưa mắc cấp. Đấy.
Bây giờ làm sao để tính toán được mấy đứa này chúng nó lên ngon ngon tí cho các bạn xem cho nó sướng. Ui, nhiều vấn đề nhỉ. Seele mình em mấy á, Seele mình free to play các bạn ạ. Tinh hồn không, nó sử dụng nó ánh sáng giấc ngủ say mềm. Đấy các bạn ạ. Còn cái này nó chỉ là lỗi hiển thị thôi. Chứ bình thường con của mình nó cầm giấc ngủ say mềm với cả du hành trên biển sao để chơi. Chứ những cái gì mà các bạn đang nhìn thấy thì nó chỉ là lỗi hiển thị các bạn ạ. Ê, để tôi thì đây thì những gì các bạn đang nhìn thấy là từ từ để tôi chỉnh cái 10 giờ ấy thôi này, 1006 này. Rồi bây giờ xem Mihojo chuẩn bị định làm gì nữa. Tôi thấy mọi người toàn bảo là đấy là lỗi hiển thị còn gì nữa. Thì bình thường tôi cũng hay game của Mihojo thì tôi cũng hay bị lỗi hiển thị, thì tôi cứ bảo các bạn là tôi bị lỗi hiển thị thôi. Ồ, có chưa? 10 giờ 25 rồi Mihojo ơi. 10 giờ 25 rồi, cho các con dân cảm thấy có một cuộc sống sung sướng gì đây. Còn bây giờ mà technical issue thêm phát nữa là 100 đá vào mồm nhá. Từ từ để tôi chỉnh ấy đã các bạn ạ. Tôi chỉnh lại cái display setting đó. Tôi dùng cái màn Pro Art ấy các bạn ạ. Asus Pro Art ấy. Nó có tận độ phân giải 1200 luôn. Bình thường các ông chơi game các ông dùng 1920 x 1080 đúng không? Đấy. Nhưng mà như tôi là tôi dùng cái màn Pro Art ấy, thế nên là thỉnh thoảng nó rất là bị buồn cười ở chỗ là bình thường cái màn livestream lên ấy thì nó là 1920 x 1080, nhưng mà cái màn Pro Art nó là 1920 x 1200 cơ. Cay vãi. Nó là màn đấy các bạn ạ, nó là màn thiết kế đồ họa ấy, cho nên là phải chỉnh lại. Thì bình thường nếu mà làm kiểu đưa nó về 1080 ấy là phải chỉnh lại màn, chỉnh lại cái màn trên OBS ấy. Rắc rối vãi. Ước gì cuộc sống này nó có thể bớt rắc rối cho tôi các bạn ạ. Flex màn xịn làm gì có. Tôi đâu có flex màn xịn với ông kênh chat, để tôi chỉ gọi là giới thiệu quảng cáo thôi. Nếu Asus có nghe được thấy lời của Chunpomer nói về quảng cáo của Asus thì Chun rất vui khi mà gọi là quý nhãn hàng Asus có thể gọi là treo một cái biển trên kênh của Chunpomer, giúp Chun có thể gọi là sống sót qua những cái ngày cắn 8 lần nhiên liệu như thế này. Xin cảm ơn. Chỉ cần ví dụ kiểu là gắn một cái, chỉ cần Chun cần gắn một cái biển ví dụ như kiểu là AOG Align chẳng hạn. Các bạn biết là hiện tại là Asus nó mới ra mắt một cái máy chơi game là AOG Align đúng không? Đấy, tôi chỉ cần đấy, quý công ty Asus chỉ cần gọi là booking tôi mấy cái thứ như thế thôi. Đấy, tôi treo được cái biển ở trên là tôi mạnh rồi. Đúng, sống qua ngày. Nha. Anh có màn hình chỉnh độ phân giải rất đắt và xịn á. Đâu. Thực ra ấy, khi mà các bạn thực ra nhá, khi các bạn mà đi làm ấy thì thực ra là khi các bạn đi làm các bạn sẽ có một chút thu nhập. Thì gọi là nếu như các bạn mà muốn sống với đam mê của chúng ta thì chúng ta bớt tiết kiệm đi để chúng ta tiêu vào những cái thứ đam mê thôi. Ví dụ đam mê của tôi là chụp ảnh. Tôi kể cho các bạn nhé. Đợt vừa rồi tôi vừa mới đi mua con Sony ZV-E10 xong cộng thêm 2 cái lens. Tôi mất bay phát 30 củ các bạn ạ. Nhưng mà có nghĩa là mình tích góp được 2 năm được 30 củ chỉ để đi mua một cái máy ảnh xịn không các bạn. Đấy, đam mê đấy các bạn. Tôi gọi là rất là đam mê chụp ảnh. Tôi tích góp 2 năm rồi được 30 củ. Gọi là đi làm tích góp 2 năm rồi được 30 củ. Xong rồi tôi mua con ZV-E10 về để đi để gọi là có một mục tiêu là để đi du lịch. Nhưng mà xong cuối cùng các bạn biết thế nào không? Từ lúc mua đến giờ chưa đi du lịch được phát nào. Xong rồi cái ZV-E10 thì để cho người khác cầm hộ. Mất dỗi thật sự luôn các bạn ạ. Rồi thế 10 giờ 29 rồi. Thế sự kiện livestream của chúng tôi đâu ạ? Cho bọn cháu hỏi cái. Đây nhá, tôi để yên đây nhá, cứ xem có đúng cái lời của mi chó không.
Đây các ông ơi, tôi sẽ dành 13 tiếng tôi ngồi tôi xem hết clip, tôi đợi mi chó. Đấy, đợi như đợi người yêu luôn. Đúng không? Chúng ta hãy nói gì? Yêu mi chó. I love hoyoverse, đúng không các bạn? Tôi sẽ ngồi 13 tiếng như anh Zevamai để ngồi xem video của mi chó. Để tôi kiểu tôi biết ngay mà kiểu vẹo gì cũng delay. Cái kiểu hứa xuông tôi không hiểu ý đồ của mi chó là gì. Một cái buổi live stream bình thường như bao phiên bản của bất kỳ một con game tựa nhà từ hoyoverse mà bắt con dân gọi là chờ từ 6 rưỡi ngày hôm qua, ngồi đợi đến 10 giờ sáng ngày hôm nay tỉnh dậy. Đúng không ạ các bạn? Tỉnh dậy vào 10 giờ sáng chỉ để ngồi ăn được mấy cái cốt và mấy cái thứ vui vui. Nào thế bao giờ thì cho bọn cháu có các thứ này. Để tôi chống mắt lên xem. Có rồi á. Like cũng không ổn đúng. Đến ngồi xem stream thôi cũng không ổn. Đấy nhá, tôi để yên ở chỗ này để cho các bạn xem nha. Ôi có cả Tenha comment luôn các bạn ạ. Ôi đúng Tenha luôn đấy. Ôi không ơi, vậy Tenha cũng bất lực với Tenha bên Twitch này các bạn này. Ông Tenha còn đâu YouTube ạ, đâu YouTube đâu các bạn, bình tĩnh. Đâu YouTube đâu. Thấy đâu. Video đâu. Bình tĩnh, Dô, bình tĩnh. Ủa sao tôi không lắp được ạ? Ủa, sự kiện phát trực tiếp á. Nhưng mà làm gì có. Đã thấy gì đâu. Vừa xong à. Đâu. In the last few days, our team has received some incredible intel from an anonymous source. A mysterious Stellaron burst has occurred aboard the Xianzhou La Fu. Today, we're lucky to have with us in the studio the La Fu skyfaring Hell Master Madame Yukong, as well as Mr. Luocha, a traveling merchant currently staying on the ship. Madame Yukong, what's the latest on the La Fu situation? Well, for the most part, the Stellaron crisis has been brought under control. We've evacuated affected areas, and life has returned to normal in the safe zones. I see. Mr. Luocha, I hear you experienced the crisis firsthand. Nó đăng luôn ạ, nó không tìm like, nó đăng luôn ạ. Nào, với xem rồi ăn cốt nào. Harbor at first. It was only thanks to the Cloud Knights and a fortuitous encounter with kindly strangers that I was able to escape nội dung mà ngày hôm qua chúng ta không được xem và phải đi xem lậu ở bên Trung Quốc. I knew you guys had everything under control. I should mention that over the course of this crisis, we've witnessed a lot of suspicious activity. We believe the infamous Stellaron hunters are responsible. We now have 2 suspects in our custody, Blade and Kafka. Unfortunately, their accomplice is still on the loose. Oh, you're talking about the hacker girl, right? Silverwolf? I heard she infiltrated the nói cô ấy đã xâm Xianzhou nhập vào hệ thống của Sanzo. Họ nói rằng cô ấy thích để lại một tấm danh thiếp. Like this one? Exactly, just like... Nào. Your fake ID info is ready. Seele này. This place is different from the rest of the space station. We're on Genius Society turf. Ngầu nha. All right, let's get going. We have to move quickly. Not what we're looking for. Ngầu nha. It's a bait signal. You can challenge the space station, but challenge me? Good luck. Welcome to Billabog's History and Culture Museum. As you can see, the interior looks brand new. Ui, có một nhân vật mới à? Nhìn ngầu vậy. Có quả ông nhân vật nam nào ấy? Our exhibit was stolen.
sắp đi á, bật sắp rồi đấy các bạn. Nhưng mà nó không hiện sắp. Ui, Luocha này các bạn. So these are the suspects. Nếu các không biết trấn của Luocha tên là tiếng vọng quan tài các bạn ạ. Let's settle this. Xoài. Enough talk. Have it. Never let your guard down in front of your enemy. And now, young Ai da, Jing lưu này. to give you a dignified end. Tôi vừa thấy. Nào, nhập cốt các con dân này, nhập cốt nào. Các bạn có cần tôi nhập hộ không ạ? Cốt này Z T P T N M T X 8 L U S. Đấy. Cốt đầu tiên thì các bạn có cần tôi comment ở trên không ạ? Có à? Được nhá. Nào. Comment cho mấy ông kênh chat này, cốt 1. Cốt 1 giờ. Đấy. Cho các bạn ghim lên. Còn ông nào ngồi xem hết cốt rồi thì làm ơn vừa phải thôi. Tờ đấy. Ông nào có hộ tôi luôn 3-4 cái cốt đi cũng được. Thôi ông nào có tôi hộ tôi 4 cái cốt tôi ghim hộ lên được. Rồi nữa phải ghim. And whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and good evening. Ông nào có 4 As cái cốt thì always, it's your để host and good buddy out. tôi ghim hộ lên cho Welcome nhanh. to the Honkai Star Rail version 1.1 Galactic Roaming Special Program. Hello, good to be here. Today, we've invited 3 special guests to be with us on the program. Introducing... Hi guys, my name's Melissa Fun, and I voice Silverwolf. Hey folks, my name's Craig Lee Thomas and I voice Luocha. Hi everyone, I'm Dawn M. Bennett and I voice Yukong. Pleasure to have you with us. And now, without further Bây giờ tôi phải ado, học đọc tên nhân let's vật get các bạn ạ. straight into Honkai Star Rail version 1.1. What's new, Craig? Well, judging from the trailer we just saw, it looks like all 3 areas got some updates. Herta Space Station, Belobog, and the Xianzhou Lafu. I don't know if you noticed, but Silverwolf got the first bit of screen time. Just Bennett lồng tiếng á. Speaking of Silverwolf, I hear our notorious Stellaron hunter is planning another visit to Genius Society territory soon. Let's take a close look at this little troublemaker. Yeah. Ngầu thế nhờ. Ngầu thật. Now, if I'm not mistaken, the first time we Lần saw đầu tiên this chúng ta nhìn thấy cô mysterious gái bí ẩn này là girl ở was đầu back câu at the chuyện. start Đúng of the rồi. story. That's right. It's hard to keep an air of mystery when you're the first one on the scene, but... I think she couldn't have timed it better. I think you couldn't have timed that better. So, Các bạn ơi cho tôi hỏi là giọng what role Luocha, does giọng Bennett thật đấy Silverwolf à? have within the Stellaron hunters? She's a super hacker, essentially. Lots of technical know-how. Tại If sao you've vậy? got a hack, she's got Tại your sao back. vậy? Đúng à? Kind of Giọng scary Bennett how à? good she is. Yeah. Hacking the Giống- surveillance giống system thật on ý. Herta Space Station? Not easy. That's how she located the Stellaron. À, voi Let's tên not Bennett à? forget the Xianzhou. Ah. She hacked into the Laofu's systems and guided the Astral Express crew Ah. onto the ship. Không, You ví dụ tôi nhớ guys voi know Nhật là that this giọng is của all Otto là Ayato pretty rồi. illegal, right? Nhưng mà đây là voi Anh. Yeah. I guess what we're trying to say is Silverwolf is capable of breaking through any and all defense systems. That's why she's useful to the Stellaron hunters. I see. Second question. What's with all the gaming paraphernalia? Oh, I've been meaning to ask that too. A console here, controller buttons there. It's a vibe. Well, this probably won't come as a surprise to anyone, but she's a gamer. In fact, she sees the universe as a game in itself, and she's playing to win.
She actually uses a lot of gamer slang in conversation. Not everyone picks up on it though. Suốt ngày sử dụng tiếng lóng của game thủ. Ghê So nhỉ? it's fair to say she's kind of a nerd. You Nghe vẻ could say một that. cái background She's cũng khá also thú vị not đấy các great bạn. at socializing. Really? Huh. She always struck me as pretty outgoing. I guess she does have a lot of friends. Hold up a second. She's an outgoing nerd Cô ấy là with một poor mọt sách social hướng ngoại. skills and a lot of friends. Với kỹ năng That's xã quite hội the kém. combo. Ủa các bạn ơi, cho Well, tôi if hỏi, you struggle một to sách make hướng ngoại với friends, kỹ năng why xã hội not kém là cái create gì đấy your các bạn? own? Melissa, you're talking about imaginary friends, right? I'm not sure that counts. Okay, let me explain. Cho tôi hỏi I'm là- talking about là- the AI modules in her weapons. Cái See gì? these little guys on her character artwork? Một sách That's có- friend. có There's hướng nội- devil. hướng ngoại. This one over here is white collar. Oh, and this one's servant. Vãi cả Google dịch à? So Thế cute. bình thường các bạn gọi cái đấy nó là Yeah, gì? they're pretty adorable. When Silverwolf talks Hướng about ngoại her part-time à? team Ờ, of đúng. professionals, Thế bình she's thường là các talking about bạn these sẽ gọi guys. cái đấy nó hướng ngoại Hold part-time on đúng a không? second. Since when did AI become so adorable? Nể mấy Really, ông we're dịch thật making sự. it real easy for the machines to take over. It's thanks to Silverwolf's hacking skills that she's been able to forge such a fearsome reputation at such a young age. Let's take a look at her strengths. Well, Silverwolf is À, a quantum Silverwolf là type một nhân vật character là loại following the lượng path tử of đi theo con đường hư nihility. vô. She can apply different Cô ấy có thể debuffs áp to dụng các hiệu ứng enemies gỡ to lỗi improve khác her nhau cho kẻ allies' địch để combat cải thiện ưu thế. superiority. In particular, her Kỹ năng của skill cô ấy có thể can gây ra inflict a điểm yếu cho weakness kẻ on thù. enemies. The weakness she inflicts Điểm yếu mà matches cô a ấy gây ra random phù hợp với ally's loại attack tấn công type. của một đồng minh ngẫu nhiên. Which is to say that even if nobody on her Không ai trong team đội của cô ấy has có an loại attack attack phù type hợp với which điểm yếu matches của an kẻ thù. enemy's weakness, Silverwolf can create a weakness that will correspond to an ally's Nhấn mạnh existing luôn. strength. Nhấn mạnh vào Exactly. gọi là gì In à? addition, Giới thiệu every one of nhấn mạnh vào đặc Silverwolf's trưng của nó attacks luôn. has a chance of inflicting the enemy with a random bug. There are 3 kinds of bugs, which reduce the enemy's attack, defense, and speed, respectively. Okay. And outside of combat, Silverwolf can use her technique to attack an enemy and enter battle. Regardless of enemy weakness, she deals damage to all enemies and reduces their toughness. If Silverwolf breaks an enemy's weakness with her technique, it triggers the quantum weakness break effect, right? Yes, that's right. What else was I going to mention? Her ultimate. Silverwolf's ultimate ngầu has nha. a high chance of reducing the enemy's defense năm. in addition to dealing damage. Trong video của Vít Chó vừa hướng dẫn các bạn thì Ultimate It's like 8 filling out năm. a rhythm game, right? See, I'm starting to see what you mean by the universe being a game to her. It doesn't stop there either. Did I mention her ability names? There's System Warning, Allow Changes, Awaiting System Response, Force Quit Program. Oh, you get the picture. Yeah. Oh, was there one called a 10-set guarantee? Ooh. Or how about Single War Miracle? Sadly not. Her ultimate's called User Banned, though. Oh, I know what that means. Banned out of existence. Yeah, I guess the scary ultimate needs a scary name. Well, it's time to move on to the Xianzhou's mysterious. Nào giới thiệu về Luocha này các bạn này. Luocha, the traveling merchant. Trời ngầu. Tôi đang hóng xem cảm giác mà Welt gặp lại con Otto nó như thế nào. Chắc là vui lắm. Tôi có lừa anh bao giờ đâu. Nhờ. Straight off the bat, Tôi chỉ man gọi knows là how to dress. muốn Elegant xem look, cảm giác mà gentleman Welt gặp demeanor. lại Otto nó như thế nào. Tôi có lừa anh bao giờ đâu. What do you think? Đúng không các bạn Good ơi? guy or villain? He seems very suspicious. Really? Kìa các ông có How hashtag so? Otto thì các ông có Imagine hashtag some guy đi waltzes kìa. into your Otto hometown nhà các dressed ông like đấy an còn gì nữa. aristocrat from another Bây giờ planet. ai bảo But he không knows giống all the Otto thì local ta bảo bị buồn customs. cười ấy các bạn. You'd be a Có little Luocha taken thì aback, cũng right? Luocha nó khẳng Hey, định I con này think nó you're being a là little một hard con on the Otto nhưng mà guy. ở thế Some giới song tourists song rồi còn gì do nữa. their research. Well, don't you think his healing abilities are a little mysterious? À không nói They came in dối. pretty handy Đúng during không? the Ông nào mà storm chơi Honkai vác crisis. 3 có quả gì à? Tôi không nói dối. I mean, if I'm a traveling Rõ ràng là merchant, Otto I'm không gonna nói dối want some đâu. first aid skills under my belt. It's a dangerous career. Career, huh?
Are you sure that's how he makes Đúng a rồi, living? Luocha We là haven't tên seen khác him trade mà. a single thing. Đó là con Lotto Well, chứ bởi I thế nó feel song like song this đến guy nhiều cái chat already made his fortune. Maybe traveling merchant is just what super rich Well, tourists like tôi to không tell nói people. dối. Jeez, you guys have an answer Well, for tiên everything. sinh, ta Is this không the nói Luocha dối. fan Xong rồi club rơi or cái súng vào something? mặt đúng không các bạn? Yes, let's start one. Well, Ám what ảnh, about the tôi coven he thấy nó carries cũng bị around ám with ảnh. him? Cái quả Nothing out quả of the Otto ordinary nói câu đấy there, mà. right? Nó kinh thật. Yeah, you got me there. Yeah, that's suspicious. I'm not so sure. Everyone needs a conversation starter, right? Especially traveling Giơ merchants. cái súng vào Think mặt. about it. Yeah. If you walk past this guy, the coffin's gonna draw your attention, right? You'll probably ask him about it, and before you know it, he sold you a new set of shower curtain rings. You know something? That kind of makes sense. Pretty smart. I see. And if you find people are in need of a few shower curtain rings, I happened upon the finest collection of authentic Xianzhou bathroom wear. Beautiful stuff. Low prices too. Các bạn dự đoán xem trong con tài là ai hả các bạn? Is Luocha a good guy? Luocha là người tốt hay kẻ xấu? I don't think we have enough information. All right. Đủ má kia đến tận bây Trailblazers have kia to đến make tận up your start. own minds. So Đủ. why don't we take a look at his ability? Ooh, now we're talking. Luocha is an imaginary type Mày character hỏi ác following the mày. path of abundance. Luocha là người For a tốt man hay with người medical xấu à? knowledge, Kia it's not kia surprising xuyên that biên he's giới strong luôn. on protection. Hỏi He câu can offer hỏi. healing too and dispel debuffs from his allies. Thầm vãi các For bạn ạ. example, Mày chó Luocha's vẫn còn skill kia được can Otto. restore an ally's HP. Luocha là When người the tốt hay HP người of xấu? any ally Theo falls các bạn below a Otto là certain người xấu hay người percentage, tốt? Luocha uses his skill on them without Yeah. consuming any skill Dí points. kinh This vậy. effect can be triggered again after a set number of turns. Emergency healing, huh? Important for team survival. Sure is. After unlocking a special trace, using Luocha's skill also dispels a debuff from an Sử dụng ally. kỹ năng của Using Luocha E của Luocha's nó là để ultimate, có thể lấy Death được Wish, dispels one giải hiệu buff ứng, from and giải trừ deals một bừa lợi và gây imaginary sát thương. damage to all enemies. In other words, Ủa if nó you là got sát an thương số enemy ảo, sao that's lại ghi là always sát thương buffing tưởng tượng themselves nhỉ? or Imaginary debuffing bây giờ nó your đổi thành allies, sát thương số ảo rồi Luocha mà. has an important role to play. Precisely. And here's something else. Every time Luocha Ủa sao uses lại his còn skill sát or thương tưởng ultimate, tượng gì he nữa? grants Ngày himself xưa thì one còn là sát stack thương of tưởng tượng, chứ Abyss bây giờ nó là Flower. sát thương số Now, ảo when the rồi. Abyss Flower reaches a certain number of stacks, Luocha deploys a field against the enemy which lasts for a set number of turns. When the field is active, allies recover a set amount of HP whenever they Các make bạn an attack. nên And góp that's ý not cho all. đội ngũ dịch thuật After unlocking a chứ tình special hình dịch cái trace, kiểu như thế attacks này là against tôi thấy enemies không ổn in the nha. field can restore ally Tôi nghĩ các HP. bạn nên góp ý cho đội ngũ Cool, dịch thuật cho it's nó like a sát force sát hơn field với of game một tí. healing. During exploration, Bây giờ ai when còn sử dụng Luocha uses imaginary his là tưởng technique tượng nữa, nó là Mercy số of a ảo Fool, rồi. his field will be immediately generated at the start of the next battle. Tại vì là ngày xưa thì nó sử dụng cái thuật ngữ tưởng tượng đấy ở trong Cloveta, nhưng mà bây giờ nó đổi thành về số ảo rồi các bạn ạ. Extraordinary skills. Wow. Wow. Tăng tỷ lệ bạo kích, tăng sát thương bạo kích, tăng tấn công. Đấy các bạn đang thấy gọi là người ta tăng tỷ lệ bạo kích, tăng sát thương bạo kích và tăng tấn công phần trăm cho các bạn đấy. để bé Trung đâu lụa trả ơn 6. Skyfair and Hellmaster, Cảm ơn anh em Madam vừa donate. Yukong. About time too. Ghê không From ạ? commerce, cargo, passengers, Tăng tỷ lệ bạo all the way kích, through tăng to sát the thương Air bạo Force, kích, tăng the attack phần trăm Commission cho is mấy in ông cảnh charge sát of rồi all đấy. matters Vừa related tăng to xong đấy, flight. mạnh không ạ? Yuan is the head of that commission, so the above falls right under her remit. Nice. Speaking công of nhận, cái flight, thiết it kế của seems like cung đẹp thật. star skiffs are the most emblematic means of transportation on the Xianzhou. Yeah, they're a common sight in the Xianzhou sky. Yukong can fly them, right? từ nay mỗi con Bailu I'd say là she's không xóa pretty đi handy Bắc with a Hà. star skiff. When she was young, it was Yukong's Con flying Bailu thì skills nó that không saw có her là đúng promoted rồi, by nó the có hồi general. sinh. That's how she joined the Skyfaring Commission. She soon became an ace among the other pilots. Công nhận thiết kế đẹp thật. That's Vì not chó the sang game story này, vì I chó thiết kế mấy heard. con nhân vật đẹp dã rời người luôn các All bạn. right, you got me. Here's the director's cut. Yukong ran 6 red lights in a row. She was dragged straight in front of the general and... I get the picture. Sometimes rebels get noticed. You're only young once. 6 red lights, huh? Disclaimer, trailblazers, don't try that at home. Well, her rebellious streak might be a thing of the past, but she's still as sharp as ever. Tom, give us the lowdown. Coming right up. Yukong is an Nhưng mà công imaginary nhận nhá, type tôi character thấy kể following cả the thiết path kế of harmony.
hấp bản đồ bên này thì kể cũng đẹp ấy. Mấy con kiểu dạng Blade Luocha các thứ với Jing Yuan thiết kế đẹp thật. Kiểu tôi cảm giác có sự đầu tư ấy. Yukong loses Các bạn có one thấy stack thế of không? roaring Tôi cảm giác bowstrings mua with đồ every bên Honkai allied Star turn. Rail cho đầu tư In other về words, mặt giao diện, về Yukong's mặt thiết skill kế can nhiều hơn, increase allies' kiểu nó đầu attack for tư 2 nặng hơn. You got it. Đẹp thật. During exploration, using Yukong's technique increases her movement speed Ui, for a chạy, set time. cần vô tâm vào đi. It also allows her to obtain 2 stacks of roaring bowstrings at the start of the next battle. Ooh, sounds like a good Ôi, recipe cần for vô tâm vào đi shaking chạy off à? enemy Ôi, được nè. pursuers. Cộng một cách Using nhá. Yukong's Được, basic được. attack triggers her talent 7 layers, 1 Ôi, arrow, gắn motor vào which đít rồi deals các bạn ạ. additional Mạnh damage đấy. and increases the toughness reducing damage of the current attack. Dễ dàng. This effect can be triggered again after a set number of turns. Tôi cũng vừa nhìn When thấy Yukong Seele ở unleashes đâu her đấy xong ultimate, con diving Zubu C2 nhà kestrel, tôi. she deals Seele. imaginary damage to Ôi, a Zubu single C2 target. chấn đấy các bạn. If Mạnh roaring lắm. bowstrings is active, its effect is enhanced, increasing the crit Ôi. rate and crit damage Ui, of all hợp lý đấy. allies. Con này The mà days on the mang cho front đi lines chạy may be đi over, farm hàng but ngày là đẹp Yukong's này. skills didn't go Với anywhere. những cái người ở Maybe one AD60 day như tôi hay we'll là get các to ông see Nhật her của take Pháp flight Sư once thì again. sẽ cần một con here's nhân vật như hoping. thế này để có thể And we're really spoiled for gắn choice motor with vào đi, these đi characters. farm hàng ngày trên map. Still, let's Chứ not chúng forget tôi what đói tài nguyên quá else các we've bạn got ạ. coming up. In version 1.1, we'll be welcoming 2 brand new light cones to the warp. First up, incessant rain. Chúng ta Bubblegum có in the cái gì rain, cái huh? gì That's a mood. tiếng Việt nó The dịch là silver cơn wolf mưa tầm energy tã is cái strong gì ấy in các bạn this ạ. one. Cái nón ánh sáng này của nó là Someone don't được want dịch to là tidy cái the gì mà room? cơn mưa tầm tã hay cái gì So đấy. true. She's like, I told you, Kafka. I'm gonna tidy it. As soon as version 1.1 Cái finishes nó gọi là down. cơn mưa gì ấy các bạn ạ. Nếu mà The dịch ở phiên second bản tiếng light Việt nó sẽ cone is the path còn of cái abundances. Echoes at the còn cái coffin. chấn See, của it con looks Luocha like nó a là tiếng vọng snapshot quan of tài. Luocha talking to the coffin? Wow, Còn cái này it's nó like là some cái kind gì of thorny vines are emerging from beneath the lid. Eco of the coffin ấy, thì nó là tiếng vọng I quan get a tài sense khi of mà dịch ra bản mystery tiếng Việt and các bạn. elegance, but there's also a kind of tenderness and fragility Đúng rồi. here. Cái Don't you này think? cái chấn Well, của Luocha đây one là thing's tiếng for vọng sure. quan tài các If bạn. people weren't curious about Luocha's coffin yet, they are now. Just a man in his Thật ornately mà, tôi decorated đùa các bạn làm bomb-producing gì? coffin. Kể Nothing cả to ngày see xưa here, tôi chơi folks. Clopeta 2 của Luocha Whatever you luôn say, thì Chris. nó để nguyên Check là this tiếng out. vọng quan tài luôn. During the first phase of version Rồi chúng ta 1.1 sẽ in the có character ôi warp, dồi Contract Zero. Ray up Trailblazers Danheng can à. obtain the limited Rồi lay up 5-star cả character ta. Trời Silver. ơi. They're in the same phase. Cái in the banner light nhìn cone bà of the rủ warp. vậy. The drop rate of the 5-star light cone incessant rain will be Mà nó boosted. chơi cái banner bờ During rủ the second vậy. phase Sao of đây? version 1.1, À đây ngon này. character Cái warp. banner sau nhìn còn khá khẩm Trailblazers hơn can này. obtain Ôi the đủ. limited 5-star character Luocha Đủ má banner and sau ngon 4-star hơn các bạn character ạ. Yukong. Banner sau mấy They're in con the 4 same sao ngon phase. hẳn. In the light cone Tinh of hồn the có warp, Chinh ngon the nha. drop rate Tinh hồn of có the Pela ngon 5-star nha. light cone Con Du Công để echoes con of nhân the vật mới nhá. coffin Đủ má will thật. be boosted. And I almost forgot to mention. When version 1.2 rolls around, Asta là các bạn lên Trailblazers tinh can hồn take part thôi. in an in-game Các bạn hiểu event tôi to không? obtain Có the nghĩa là Asta thì các 4-star bạn được sở hữu character free một con rồi còn Yukong gì nữa. for free. Sick. Details for this event will be announced through official channels in the not too distant future. Nice. Ooh, awesome. Con Asta thì các bạn có sẵn rồi, Let's bây giờ take các a bạn chỉ break nâng for a tinh minute hồn thôi. here, but Anh em ạ. when we get back, we'll be talking version 1.1 events. Nào cốt mới. Gì? Chúng ta đã có nhân vật đầu tiên được rerun trong Honkai Star Rail Pela. Các bạn biết gì không ạ? Đấy. Mấy ông kia chat ơi, chúng ta đã có nhân vật đầu tiên được rerun ở trong Honkai Star Rail Pela. Đây là cơ hội để giúp cho các bạn có thể gọi là sở hữu Pela tinh hồn 6 trước khi các bạn sở hữu sự quyết tâm như giọt mồ hôi lấp lánh xem Pela đánh hạ ở thời điểm bây giờ ấy, mà con Pela đánh thường các bạn, mà tôi giới thiệu cho các bạn và các bạn đang đưa nó trở thành trend hiện tại ấy. Cái mà tôi giới thiệu là Pela đánh hạ ấy. Bây giờ các bạn đang có cơ hội sở hữu hẳn Pela 6 luôn, rồi cầm nốt cái sự quyết tâm như giọt mồ hôi lấp lánh của thằng Luca nữa thì thôi, cuộc đời này gọi là hoàn hảo đúng không các bạn, quá đỉnh của chóp nha. Welcome back, Trailblazers. New characters and light cones aside, version 1.1 has lots of events and gameplay updates.
And a little bird told me there's an event các bạn ơi, như connected tôi to nhầm Silver cốt. Wolf on the way. I heard the same thing. At the start of the story, Kafka and Silverwolf invaded Herta space station. Kafka's mission was to awaken the Trailblazer. Silverwolf's mission was to help Kafka infiltrate the space station systems Kafka, mấy ông and kia khác locate kìa. the hidden Stellaron. But that wasn't enough for Silverwolf. It's right that we scan cho She's bé been on Trung the 10.000 IBC's đồng. wanted Quan list for tài as mua long từ as I chỗ can ta remember. bên trong chứa khen During đội the vào quốc invasion, hàm U7 she left và behind some HOANG kind of digital graffiti. Just her way of letting everyone know Silverwolf was here. Way to rub it in their faces, Silverwolf. Still, artists need an outlet. This all sounds like classic Silverwolf energy to me. Oh, I forgot to tell you guys the name of her homeworld. Punk Lord. Kind of fitting, don't you think? Seriously? No way. Afraid so. I think she was destined for this kind of behavior. Anyway, in the Star Hunt game event, the Trailblazers receive an invite from the space station's network Star Hunt security các bạn ạ. engineer, Leonard. They have to help Leonard locate Họ the phải giúp, digital graffiti hidden across the station and Leonard xác định uncover được the vị trí secrets và khám phá inside. những bí mật bên Wait, trong. there are secrets hidden inside the graffiti? Quả event But if tặng it's all free digital. này, tặng free nó Oh, I ngon bet you này. need to hack into it or something. You might be right. We also get to meet a new Genius Society member, one of Madame Herta's collaborators, Screwlum. He'll be helping the Ôi Trailblazers trời, có too. trả đầy đủ lương trong đội dị thuật không á? Haven't we seen Các Screw ông before somewhere? im bắp hỏi I thử think xem. we saw a hologram portrait of him in Herta's office. He's a Vậy robot, được right? free một cái nón A ánh sáng robot 4 sao Genius luôn. Society Chất lượng đấy. member. Interesting. I bet he's got a few hacker skills up his sleeve. If Nó he's đấy, helping us out nhìn too, là biết là cho sói bạc sure rồi. we'll be Cái nón fine. 4 sao đấy nhìn là biết cho sói bạc. You know what I found out? Silverwolf and Screwlum actually faced off against each other once. You can see a snapshot of their Nếu như các fight bạn in không the biết thì hiện We tại Will We Meet Meet Again Again light cone. chưa có con nào sử dụng hoàn hảo. Okay, Screwlum, Cái looking nón ở kind of trong handsome there. Battle Pass ấy. Geez, We his Meet portrait Again ấy. really doesn't do him justice. You know, Chưa có if con you nào were sử the dụng right hoàn one, hảo need thời a điểm hiện tại moment cái here. We Meet Again. Let's can head out. Love a handsome robot. Hẹn gặp lại đúng không? I guess this event will be the second time nón này hiện tại Screwlum's chưa come có up con nào against tận dụng được, Silverwolf's hoàn hảo. mischief then. Old enemies locking horns once again. Ooh, guess it does kind of feel like a rematch. I gotta mention that graffiti again. Anyone else feel like it'd make for a good tattoo? I feel like some of these characters could pull it off. I don't think that feature is coming to Star Rail anytime soon. Oh, what? But I did hear that the designs are collectible. The Trailblazer can apply them to in-game surfaces and take photos with the artwork. So Nice. cool. Hả? Collecting the graffiti designs also allows you to unlock the limited 4-star light cone before the tutorial mission starts. Các bạn sẽ đi thu thập cái Complete the sticker event đấy, mission xong rồi to các bạn sẽ obtain nhận được Always cái Smiling, nón ánh which sáng can 4 be sao các exchanged in bạn. the event shop Đổi for trong cửa hàng limited sự kiện. light cone special super nhìn cute imposition nhỉ? material, as Tay well thật as sự stellar nhìn jade. yêu dã man Hey, luôn. that's another good-looking light cone. Not to change the subject or anything, but I gotta ask. Tôi thấy Is có vẻ that event này Albert khá thú vị merch đấy I'm các bạn seeing ạ. over there? It looks so fluffy! I want one! Not to mention it, why don't I introduce you to the HypeBC's merchandise department? If you guys had your own merch, they'd be sold out in no time. Or maybe let's just get back to version 1.1 for now. In the story thus far, Belobog has finally emerged from the Stellaron shadow. But there's a lot left to do. The city is going through changes. Any of you guys want to shed some light? I heard a thing or two. Now that the underworld and overworld are reconnected, things are definitely heading in a better direction. One recent development, Belobog's History Museum is getting ready to reopen to the public. À, Museum? I love museums. mở bảo tàng các bạn ạ. Don't you wish you could take the exhibits home with Chúng you ta sẽ có though? một địa điểm The only mới ở problem bên is Belobog exhibits are là being stolen. bảo tàng à. Anything you'd Và like chúng to ta sẽ tell có us một cái more? sự kiện mới liên quan đến cái bảo tàng đúng không các bạn? Wait a Wow. minute. I only just found out they had a museum. How could it have been me? I didn't say it was you. Oh. Prime suspect. Anyway, in the Everwinter City Museum Ledger of Curiosities event, the Trailblazer must help Pela track down clues and recover the lost exhibits. Nice! Well, I love a good whodunit.
Sounds great. Well, that's not all. The Trailblazer can take on managerial responsibilities and help run the place. Cái gì các bạn? So Đây là what sự does that kiện các bạn được làm quản lý các bạn I'm ạ. glad you asked. Wow. The Trailblazer can do things like collect exhibits and enlist other individuals to Đây là sự improve the kiện các overall bạn giả lập experience for visitors. After achieving giờ specific sim à? operational goals, they can accumulate funds to expand the museum's Giống giả lập exhibits giờ and sim gradually lắm. unlock limited Kiểu time các bạn trở rewards, thành một such nhà as quân stellar sư tài ba, jade, một lost nhà quản crystals, lý and self-modeling xịn resin. sò với nhiều bằng cấp Sounds like đến fun. từ I'm sure it'll be thiên a phú piece of đến từ ngoài vũ When the trụ. limited time event is over, the museum will remain as a Lại mode giờ within the sim game. rồi. Trailblazers Nghĩ can lắm lại, tôi return thấy to the giống giờ museum sim at lắm any các bạn ạ. time to check out the collection and catch up with colleagues. Of course, if you encounter any issues during the running of the museum, please don't hesitate to get in touch with the IPC. Wait, we don't have the service. Gotta get ahead of myself. Deep breath, Albert. Not everything is an IPC sales pitch. Thanks, Don. This is what happens if you read commercials for a living. No worries. Kinda did sound like a useful service. Maybe the IPC should look into it. I'm sure our Trailblazers are more interested in the content of the new version. Let's get back on track. All right. A researcher from the space station found a combat simulation program of unknown origin called Stellar Flare, which contains a series of new challenge stages. Huh? More challenges? Every stage in Stellar Flare has a challenge theme and corresponding special mechanism. Trailblazers will have to think outside the box and use any advantages offered by the mechanisms to complete the stage in as few turns as possible. Sounds like the Forgotten Hall to me. The difference with Stellar Flare is that the special mechanisms might require completely new ways of thinking about combat. For example, in some stages, using your skill doesn't consume skill points. Bảo In sao các others, bạn ạ? damage Hóa ra dealt nó là when dịch tự breaking an động. enemy's toughness Mi is chó chưa increased, chèn but the cái enemy's toughness will be immediately restored. Mi chó chưa Sounds pretty chưa cool, chưa chèn but I'm sure Silver sắp Wolf vào will các take bạn care ạ. of it in one Bảo sao tôi turn. thấy nó cứ giống ấy. What if I haven't Hóa ra leveled là- up enough hóa ra là đội ngũ dịch characters? thuật nó không Is dịch it các bạn ạ. impossible for me to complete the challenge? Don't worry. To assist Cái này là Mi chó nó Trailblazers in bật, completing the dịch tự challenge, động every hộ Stellar chúng Flare ta luôn stage đấy. has a trial character suited to the theme. You don't say. Đây này I các can bạn get ạ. behind that. Hóa ra là như thế. The Garden of Plenty event. Recently, the cosmos has entered a các bạn nhìn turbulent này. cycle, Các bạn, and the hiện tại calyxes phụ đề are tùy chọn của bạn chỉ unusually có 2 active. phụ đề. The reality data contained within them has grown exponentially. Which means... It means that over a fixed time period, Trailblazers have a set number of Uầy, daily cái này tôi attempts cần to này các obtain bạn ơi. double the rewards from calyxes. Leveling up, here we come. Các bạn ơi, The next đây là event sự we're gonna kiện talk mà những about người is called AR gọi là Lab những người Assistance gọi là in hạng Position. khai phá 60 như Wen tôi đang cần Shilling is này. a Department of Implement Arts researcher on Herta Space Station, and she's currently preparing research topics needed for the next quarter. However, the Antimatter Legion's invasion has messed up her progress. As a result, Wen Shilling has asked the Trailblazer to help her collect monster Những người như materials tôi for sẽ use cần in her X2 research topic. credit. If the Trailblazer collects and submits the Mẹ tôi đang experimental nói nguyên liệu materials ở required on a given day, they can trên receive cấp cao lắm các bạn corresponding ạ. rewards. Những I người got a như tôi đang question, cần. Dawn. Fire away. Rất These are cần. Space Station and Bellabog events, Đúng rồi, với right? những người như Aren't there any tôi events or đang missions on rất the cần Xianzhou cái Law sự kiện Fu? kiểu You X2 beat lên me như to thế. it. Oh. That's exactly what I was about to bring up. In version 1.1, 3 new 60 mở companion thêm missions vũ trụ mô are phỏng destined có for mở the thêm độ Xianzhou khó Law các bạn ạ. Fu. These missions will involve Bailu, Yanqing, and Luocha. As for the specifics, I'm gonna keep that a secret for now. We can't go spoiling all the fun, can we? What? Not even one Cái detail? này là kiểu gọi là nhiệm vụ companion mission là Here's kiểu your receipts here. kiểu tìm hiểu thêm về ấy à? All right, Nó all gọi là right. tìm hiểu thêm về đời sống guys remember the girl with the của blindfold 4 đứa in the này đúng không? opening Nó trailer? giống kiểu nhiệm vụ And đồng now, hành ở young bên Genshin đúng không man, ạ? allow me to give you a Tôi nghĩ là 4 cái nhiệm vụ dignified này là nó end. sẽ hướng đến kiểu sự I kiện đồng was hành nhiều wondering hơn, who nữa là she kiểu tìm hiểu was. về Well, bọn nhân all vật I'll đấy. say is that she and the Xianzhou have a Đúng. complicated past. À là để bán hàng ấy And her à? appearance on the Xianzhou leads Nhiệm to a vụ dramatic để encounter with các bạn Cloud hiểu Knight hơn về một con nhân Lieutenant vật để bán hàng cho Yanqing. nó tốt hơn đúng không? And that's all you're getting. Sorry. Surprises are worth waiting for. I hate waiting. Oh, come on. Nope, I'm afraid that's all you're getting. However, I do have a little info on some other updates. Interested? Sure, I guess.
Well, if nobody's that interested, then I suppose I'll just... Of course we're interested. What, are you crazy? Albert, you're interested, right? That's better, good boy. Nicely done, Melissa. The check-in event Gift of Odyssey Đây will also rồi, arrive rồi in ôi tôi version cần mỗi cái này 1.1. thôi. For the length of this version, as long as Trailblazers log in for 7 days, they can Má, tôi acquire cần mỗi 10 cái này Star thôi Rail các bạn special ơi. passes. 10 free warps? Nice. Version 1.1 will also see some system updates. Một vài thay When đổi của hệ Trailblazers thống. need to obtain leveling materials that only a certain type of enemy can produce, they can instantly teleport to an area Họ có where thể the dịch enemy chuyển is tức thời đến present, khu vực của cái as địch. well as pinpoint the precise location of the Đây này, enemy tôi on the cần cái map này with này a các bạn marker. này. Sounds like a Chứ real tôi phải time đi farm ngoài saver. map gọi là farm Wait triệt until you sản hear quái this. luôn. Once Tôi the đang cần enemy những in cái thứ như question này, is ví dụ defeated, tôi đang thiếu the đồ cho marker tướng quân, will tôi chỉ cần automatically target vào move to the location of the đi next thôi. enemy. After Ôi, all hợp lý marked nhỉ? enemies on a map have been defeated, dã man luôn. Trailblazers can continue to Cái tính pinpoint năng này enemies rất on là cần other thiết maps. ở thời điểm hiện This tại process cho can be những người như mình. repeated until all Và rất daily nhiều người anh em respawn đang cần đi enemies of farm a trong một certain con nhân vật type nào đấy. have been defeated. Kiểu That's tập a trung vào farm lifesaver. chúng nó thôi. I barely found my way to the studio today. There's also a small combat surprise in store. During combat, trotters that have lost their way may randomly enter battle. As long as the trotter is defeated before it manages to flee, additional leveling materials can be obtained. Để du công gắn Enemy tên lửa làm gì á? À geolocation nhờ. and additional material Thế thì opportunities. con du công gắn tên lửa làm gì? I owe you one. À không Last but có. not least, Các in bạn mà order đi to help farm Trailblazers stay in full nguyên touch, liệu trên version map, gọi là farm chia 1.1 sản quái trên also map has a thì friend vẫn chat cần du công function. chạy. Đơn Anh. So you mean, aside from helping friends through support Đây đây các bạn có assist, we chat can này, thế là send các them bạn sẽ được messages too? chat với các You người got bạn it. thân. Doesn't matter if they're old Những người đồng companions trang or lứa. new acquaintances. Ở That's trong the cái spirit of trailblazing Honkai right Star there. Rail, thậm chí là các bạn có thể Hey, nhờ vào Albert, các what's whale. your account? Ở Let me trên kênh add chúng you. ta có whale Kimi qua đấy. Tôi sẽ thường xuyên need to inbox add whale Kimi qua you. cho tôi mượn You can be my E6, S5 của personal whale để IPC tôi đi customer farm cho nó service. nhanh. What do you think? Hợp lý nhỉ? Hello. Nơi để Hey, các don't con get dân any tâm tình ideas đấy, because I nearly made một up cái with tính năng đáng lẽ ở service 1.0 nên có thì đến tận 1.1 mới có. So you don't Ui, want to add me? Guess I'll just have to hack you. rất hay, rất tuyệt vời, xin We cảm can ơn. negotiate. Yeah, I'm gonna need those account details too. Count me in. Sorry to jump on the bandwagon here, Albert, but you're a celebrity anchor for the IPC. Everyone wants to be your friend. Fine, but I'm switching my account the next chance I get. Time for today's third redemption code. Ui, lại có cốt. Nào, cô sư. Các bạn ơi, đến cốt tiếp theo này, cô sư. W8LC7. Xịn sao đấy? Nào, cô sư. Rồi, đến giờ có cốt. Không, có 4 cốt đấy các bạn ạ. Đây, tôi cần phun nốt cốt 4 cho các bạn này. Ui. Có thêm quả cốt 4 này, Chun đã sống được thêm 2 ngày nữa mà không cần phải làm gì với cái cửa hàng. Quá mạnh. Well, time flies when you're having fun. Looks like our special program has come to an end. Darn. But as the first guest on the program, you guys got any thoughts, reflections, complaints? Oh, it's been an honor to be on the show, Albert. I gotta say, we covered a lot of ground. Now I'm even more excited for the updates. Fingers crossed I get Silver Wolf. Yeah, seriously, same. Greg, how you feeling? I feel like I've got more questions than I came in with. What new directions will Luocha take the story in? Who's stealing exhibits from the museum? And what about those companion missions? Guess we'll have to find out the answers in game. Yeah. Giờ có bảo hiểm giới tích cấp ca đủ As không for mắc me, đủ đấy well, mà. I'm pleasantly surprised. I'd seen a lot of Yukong up to now, but this was the first time I Sao got mình to không giới thiệu understand cốt her truyện á? moves and Bí roll chó on the giới thiệu những thứ battlefield. để bán hàng các bạn ơi. She's so cool. I kind of want to be her. Cốt truyện Then vào again, tự I trải guess nghiệm. I kind of am her. I had to double check there for a second, huh? Well, that's it for the Honkai Star Rail version 1.1 special program. I want to thank all you Trailblazers today for tuning in, and hey, see you on the flip side.
Bye. See you when I see you. Bye rồi các bạn ơi, bye rồi. Rồi ok, vậy là chúng ta đã kết thúc buổi You livestream. didn't think it was over, did you? Đủ, lại còn thế luôn à. Lại còn thế. Thôi xủi nha. Cảm ơn các bạn đã xem buổi livestream ngày hôm nay. Nói chung là về banner thì tôi sẽ làm một video phân tích banner riêng cho các bạn nha. Còn code kiếc các thứ thì đầy đủ rồi. Thôi, đến giờ nghỉ ngơi rồi các bạn ạ. Cảm ơn các anh em đã xem buổi livestream ngày hôm nay nhé. Đừng quên like, subscribe kênh và ấn chuông thông báo. Hẹn các bạn trong các video tiếp theo ở trên kênh và về cơ chế game cũng như là video build cũng như là phân tích banner. Cảm ơn các bạn rất nhiều và chúc các bạn có một cuối tuần vui vẻ. Bye bye.